Đây đây đây, đào thông chỗ này chính là suối Thanh Linh. Đúng vậy, phải đào thông. Nào đưa ta. Thế nào, là suối Thanh Linh. Đã nghiện ghê. Sao mặn quá vậy? Mặn là đúng rồi. Ông nội của ông nội ta từng nói, nước suối Thanh Linh hơi mặn, không chỉ làm đẹp mà còn dưỡng nhan. Dưỡng nhan được đó. Thật à, tát một ít lên mặt đi. Nào nào, xoa lên mặt đi. Đang mở mắt, đừng xoa. Chà, đục thêm đi. Lên nha cô nương, cẩn thận đấy. Mạnh lên. Tốt rồi. Chúng ta sắp ra rồi. Chuyện gì thế này? Diêu hổ, có. Đi mau, đi mau. Đi mau, đi mau.